chuẩn bị xuống máy luôn các bạn ơi. Đây với mấy chục công phá nhà trên đó gì tung keo chạy cò luôn hả? Sát sau nữa các bạn. Rồi đợi mới kéo lên luôn các bạn ơi. Vừa tới luôn các bạn ơi. Hả? Đâu không? Lên máy liền luôn không? Lên máy liền luôn. Đây, ngồi đi hả? Mưa rồi ông ơi. Rồi mưa tới luôn rồi. Rất mạnh quá dữ. Ông nói cộng 20 bao đó. 20 bao không? Ông tắm khỏe luôn. Lá đã rồi chứ, lá còn tốt ghê. Của ổng học ở Hoa. Nào? Chuyện qua cắt rồi về luôn hả? Ừ. Rồi chạy xuống dưới đó phải là cha tôi kêu đụng ở đậu đây đi, sáng làm sớm rồi giấc này qua đây đánh một con số. Đậu ở đây tại keo nó không biết, nó không nói sao biết. Bởi vậy tôi chạy về nhà, có tay. Chạy về nhà rồi đậu tới lui lâu thêm. Rồi đảo tới đó là mấy công. Có hỏi nhà nữa hả? Hỏi đường nữa hả? Đạp lên luôn. Ê mày có mua thuốc theo mà loại thuốc mà bị ông đánh mà nhảy như con khỉ không? Tay mưa lia lịa không? Đủ quá. Hai thằng này với ông Trà Lâm chơi tao. Hai không chạy. Phút này không.